Xin chào anh chị và các bạn đã quay trở lại với video tiếp theo của em trên kênh Tuấn Nguyễn Food. Trong video ngày hôm nay thì em xin phép chia sẻ đến anh chị và các bạn cách em làm món cánh gà chiên KFC giòn tan rất là ngon. Thịt bên trong thì mềm và cảm giác ăn rất là thích. Anh chị và các bạn nào nếu cảm thấy thích cách làm này thì có thể thực hiện nhé. Để thực hiện được món cánh gà chiên KFC ngày hôm nay em sử dụng ở đây là 4 cái cánh gà tương đương với 500g. Để phần cánh gà của chúng ta khi chiên nó không bị hôi thì trước khi chiên anh chị và các bạn sẽ ngâm trước phần cánh gà cho em. Em sẽ cho phần cánh gà của em vào một âu nước, thêm vào cho em một nhánh gừng cộng với 1/2 thìa cà phê muối và một thìa bột mì nữa, sẽ giúp cho phần cánh gà của chúng ta nó sẽ ra bớt phần máu và nó sẽ sạch, đỡ bị hôi. Phần thịt gà sau khi em đã ngâm được khoảng tầm 1 tiếng rồi, để cho nó sạch cũng như là chút bớt cái phần máu ra, thì bây giờ em sẽ cho ra ngoài rửa sạch đi lại một lần nữa nhé. Sau khi đã chuẩn bị xong phần thịt gà rồi thì bây giờ em sẽ đi làm phần nước ướp. Em sẽ cho vào đây một củ hành tím này, 1/2 củ tỏi này, một nhánh gừng này, một lửa quả ớt. Anh chị sẽ cho thêm cho em cái phần gốc rau mùi vào nữa. Phần gốc rau mùi này nó có tác dụng là làm cho cái phần thịt gà của chúng ta ướp rất là thơm. Anh chị sẽ thêm vào cho em 1/4 thìa muối, 2 thìa nước tương, 1 thìa dầu hào, 1/2 thìa cà phê bột nghệ, 1/2 thìa cà phê hạt tiêu, cộng với 50ml sữa tươi nhé. Bây giờ thì em sẽ mang cái hỗn hợp nguyên liệu này đi em xay nhé. Sau đó em sẽ cho phần nước ướp vào để em ướp thôi. Anh chị sẽ dùng tay chúng ta bóp đều cho cái phần cánh gà nó thấm đều vào phần nguyên liệu nhé. Em sẽ ướp cái phần cánh gà trong đây trong khoảng ít nhất là tầm 30 phút. Nếu được thì anh chị và các bạn có thể ướp cho em tầm 1 đến 2 tiếng. Sau đó chúng ta sẽ tẩm bột để chúng ta chiên. Sau khi phần cánh gà của em đã ướp được khoảng tầm 30 phút rồi thì bây giờ em sẽ đi tẩm bột để em chiên nhé. Em sử dụng ở đây là bột chiên giòn. Cho vào bột anh chị bóp chặt cái phần bột vào cái phần cánh gà cho em, để cho cái phần bột nó thấm vào cái phần cánh gà. Sau đó chúng ta sẽ cầm lên, anh chị rũ rũ như này nha. Này chúng ta sẽ cho vào chiên nhé. Đây là phần cánh này, trông cực ngon luôn. Này, mời anh chị và các bạn, đây cái phần cánh gà này, nhìn trông rất là ngon. Cái này sẽ chấm cùng với phần tương ớt.
Nước bột bên ngoài giòn, phần thịt bên trong ăn rất là mềm và thơm, rất là ngon anh chị ạ. Như vậy là cái video của em đây đã kết thúc rồi. Cảm ơn anh chị và các bạn đã theo dõi video của em nhé. Nếu còn thấy video của em hữu ích thì nhớ bấm đăng ký kênh để ủng hộ em nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại anh chị trong những video tiếp theo.